Trong tập này, hãy cùng gặp gỡ cặp ứng viên Huỳnh Ngọc Bên và Trần Lan Anh. Cả hai ứng viên đều là những người dày dặn kinh nghiệm và đạt nhiều thành tích tốt trong lĩnh vực kinh doanh. Bạn đồng tin hay phản đối ý kiến chỉ có công ty quản lý yếu kém mới giao việc và bắt nhân viên làm việc ngoài giờ là chủ đề mà hai ứng viên của chúng ta sẽ cùng tranh biện. Họ sẽ đưa ra những quan điểm như thế nào để thuyết phục được các sếp lựa chọn mình vào vòng tiếp theo. Gần như em cũng làm việc, gọi là làm việc không có thời gian cố định và làm việc ngoài giờ, làm việc theo doanh số, làm việc theo kết quả chứ không làm việc theo thời gian. Thay vì mình nghĩ rằng là công ty đang giao thêm việc cho mình thì mình phải cảm thấy là rất tự hào khi đang được đồng hành cùng với một doanh nghiệp đang trên đà phát triển. Mình chưa nghe rõ về thống nhất cuối cùng của bạn. Đồng ý nhưng không hoàn toàn. Xin mời các sếp đưa ra bình chọn. Chào mừng quý vị và các bạn. Cơ hội cho ai? Who Chance mùa thứ 5 đã quay trở lại và tôi là Đinh Tiến Dũng, người dẫn chương trình. Thưa quý vị, như chúng ta đã biết, thông điệp của mùa thứ 5 này đó là chớp cơ hội vàng, sẵn sàng bứt phá. Chúng tôi đã và đang tìm kiếm những ứng viên tài năng, có khát khao thể hiện bản thân và sẵn sàng chinh phục những đỉnh cao mới, tạo nên giá trị cho bản thân và chớp thời cơ vươn tới thành công. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng gặp gỡ các vị sếp quyền lực của chương trình. 5 năm qua, chương trình Cơ hội cho ai đã mang lại cho các bạn trẻ những cơ hội thực tế và còn hơn cả thế nữa, đã cho các bạn một cơ hội hiểu rằng những doanh nghiệp cần gì ở mình phải cần có những tố chất nào, phẩm chất nào, kiến thức gì, kinh nghiệm ra sao để đáp ứng được các yêu cầu của các doanh nghiệp. Đối với các bạn Gen Z, đây là cơ hội hiếm có để các bạn thể hiện được mình với hàng triệu khán giả, với hàng ngàn các lãnh đạo doanh nghiệp đang xem truyền hình. Với cá nhân tôi muốn mang lại cho các bạn điều gì? Các bạn hiểu về FPT, hiểu về sứ mệnh của chúng tôi khi mà chúng tôi đặt mục tiêu Go Global. Chúng tôi mong muốn các bạn trở thành những công dân toàn cầu để làm sao cho trí tuệ trẻ Việt Nam sánh vai các cường quốc Nam châu. Các bạn hãy làm sao học mỗi ngày, làm mỗi ngày, mơ ước mỗi ngày để trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Với mục tiêu phát triển Bảo Ngọc trở thành tập đoàn đa quốc gia trong lĩnh vực nuôi trồng, chế biến thực phẩm, đồ uống và thương mại xuất nhập khẩu, chúng tôi đã luôn nỗ lực cải thiện chất lượng với nhiều hương vị mới, mẫu mã đa dạng, bao bì hấp dẫn nhằm thực hiện sứ mệnh nâng cao sức khỏe cộng đồng, mang lại những giá trị tốt nhất cho khách hàng. Bằng sự tâm huyết và dày công nghiên cứu của đội ngũ marketing R&D, chúng tôi đã thành công trong việc kết hợp đưa các dược liệu quý vào sản phẩm tiêu dùng thiết yếu nhằm phòng ngừa bệnh tật và tốt cho sức khỏe. Với tinh thần là người trẻ tiếp nối truyền thống, tôi hy vọng bằng nhiệt huyết và trải nghiệm của mình có thể giúp các bạn trẻ có những lời khuyên hữu ích, phát triển bản thân và nghề nghiệp. Tập đoàn là nơi khai phóng tiềm năng ở mỗi con người, tìm kiếm những nhân sự có nhiệt huyết, trách nhiệm với công việc, trình độ, thái độ, tốc độ. Thì chúng tôi luôn đề cao yếu tố làm việc bằng tất cả niềm đam mê. Mỗi cá nhân sẽ có một nghĩa khác nhau về thời trang. Nhưng mà đối với tôi, thời trang nghĩa là những sản phẩm may mặc giúp chủ nhân của nó cảm thấy tự tin nhất khi khoác lên người. IV Moda đang bước vào giai đoạn chuyển mình bứt phá, trở thành một doanh nghiệp bán lẻ thời trang đạt chuẩn quốc tế hàng đầu ở Việt Nam. Chúng tôi đã và đang đầu tư vào nâng cấp chất lượng sản phẩm vốn là thế mạnh của thương hiệu, kết hợp với những đối tác uy tín, đồng thời phát triển các dự án thăm dò ý kiến, giúp trải nghiệm khách hàng trở nên ngày một tốt hơn. Sứ mệnh của công ty là giúp khách hàng tạo dựng phong cách bằng những tuyên ngôn thời trang của bản thân mình. Sự kiên trì, chính trực, không ngừng sáng tạo là những nền tảng cốt lõi để tạo ra những giá trị đích thực cho khách hàng và thương hiệu. Chúng tôi tìm kiếm những nhân sự mà có thể thấy rõ được cái sự đam mê, quyết liệt trong lần giao tiếp đầu tiên. Chúng tôi sẽ đồng hành cùng các bạn trên con đường tìm kiếm phiên bản tốt nhất của chính mình. Hai mươi năm với tinh thần tiên phong và phụng sự, Tập đoàn Giáo dục Atlantic đã và đang hàng ngày, hàng giờ theo đuổi sứ mệnh giáo dục Việt cho tương lai Việt. Chúng tôi mong muốn đồng hành cùng hàng triệu học sinh và tạo nên một thế hệ trẻ tự tin, hội nhập giàu có, thành công và hạnh phúc với tiếng Anh thành thạo và kỹ năng vượt trội. Để chạm tới thành công, ngoài kiến thức và kinh nghiệm
thì sự chăm chỉ, kỷ luật, nỗ lực và tập trung là yếu tố tiên quyết. Đến với cơ hội cho ai, tôi mong muốn tìm kiếm các nhân sự phù hợp với một tập thể đa ngôn ngữ, đa văn hóa, đa quốc tịch và không ngại thử thách. Tôi yêu những bạn trẻ Gen Z đầy năng lượng, tích cực, thông minh, sáng tạo và luôn lấy thành quả để chứng minh. Sứ mệnh của chúng tôi là giúp người Việt hạnh phúc hơn bằng cách tận dụng tối đa tiềm năng thế giới số, có cách liên tục khám phá, tích hợp giải pháp công nghệ đa lĩnh vực và luôn mang tới sản phẩm công nghệ theo kịp xu hướng của thời đại. Mỗi nhân viên là một nhà phát triển. Chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư tâm sức và nguồn lực hướng tới mục tiêu lớn hơn là đưa Việt Nam lên bản đồ AI thế giới. Người tôi tìm kiếm là người có chất crazy, Gen Z sáng tạo, không ngừng hướng tới những mục tiêu táo bạo để đạt vị trí tiền phong trong lĩnh vực công nghệ tại Việt Nam. AI là xu thế tất yếu của thời đại. Nếu bạn không vượt qua AI bằng chất riêng của mình, thì bạn sẽ bị AI thay thế. Thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ cùng chào đón cặp ứng viên đến với vòng đối mặt. Huỳnh Ngọc Bên, 35 tuổi, đến từ Bến Tre, tốt nghiệp thạc sĩ Quản trị Kinh doanh năm 2019, hơn 10 năm kinh nghiệm điều hành và phát triển kinh doanh bảo hiểm nhân thọ tại các tập đoàn xuyên quốc gia. Nhân viên hoàn thành tốt nhiệm vụ, vinh danh top 3 toàn quốc năm 2018. Đây là một cái cơ hội để mình có thể bứt phá hơn nữa trong bản thân của mình. Hơn 10 năm làm việc trong một ngành, tôi cũng có một cái vị trí nhất định trong một tập đoàn xuyên quốc gia. Thì đây cũng là một cái cơ hội, thời điểm mà tôi mong muốn được thay đổi bản thân của mình để có thêm những cái kỹ năng sống trong tương lai. Hiện tại thì tâm trạng của tôi đang rất là hào hứng được ra chương trình gặp các sếp và bạn cùng chơi của mình. Và nếu được sự lựa chọn của các sếp thì tôi rất là vinh dự được cùng đồng hành với các sếp trong khoảng thời gian sắp tới. Trần Lan Anh, 31 tuổi, đến từ Thái Bình, tốt nghiệp chuyên ngành kế toán, kiểm toán tại Học viện Ngân hàng, hơn 9 năm kinh nghiệm làm việc đa vị trí, đa cấp bậc tại khối kinh doanh thuộc một ngân hàng tư nhân lớn tại Việt Nam, gần 5 năm vị trí quản lý kinh doanh khách hàng doanh nghiệp, thành tích trưởng phòng, trưởng nhóm kinh doanh xuất sắc nhiều kỳ trong giai đoạn 2019-2022. Tôi mong muốn trở thành một trong những giám đốc kinh doanh xuất sắc cho tập đoàn Mình Đầu Quân, và mục tiêu xa hơn nữa đó chính là trở thành một trong những giám đốc xuất sắc và có tầm ảnh hưởng tại Việt Nam. Làm sao để có thể tạo ra được những doanh thu đột phá cho công ty và sẽ tạo ra được nhiều công ăn việc làm chất lượng cho xã hội. Tôi có 2 phương châm sống. Thứ nhất, đừng chờ cơ hội, hãy tạo ra nó. Và cái thứ hai, sống cho đời, sống cho người. Khi mình trao đi tức là mình nhận lại. Xin chào mừng hai bạn đã đến với Cơ hội cho ai. Chúng ta sẽ dành cho nhau ít phút để cùng giới thiệu bản thân với lại các vị sếp ở đây. Tôi là Trần Lan Anh, đến từ Thái Bình và hiện tại đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội. Vị trí gần nhất tôi đảm nhiệm là vị trí trưởng phòng kinh doanh Hunter khách hàng doanh nghiệp. Trong gần 10 năm trong công tác kinh doanh, tôi luôn luôn được ban lãnh đạo giao những bài toán kinh doanh mang tính chất thách thức và tiên phong, và tôi đều hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, đóng góp nhiều sáng kiến cải tiến giúp cho sự tăng trưởng và phát triển của doanh nghiệp. Đến với chương trình Cơ hội cho ai ngày hôm nay, tôi đến với phương châm đừng chờ cơ hội, hãy tạo ra nó. Tôi ứng tuyển vị trí giám đốc kinh doanh với mong muốn được đồng hành cùng với một trong các sếp giúp doanh nghiệp có những bước đột phá về doanh thu và tạo được nhiều công ăn việc làm chất lượng cho xã hội. Nếu các sếp đang trăn trở về một người dẫn đường cho đội ngũ kinh doanh nhiệt huyết, sáng tạo, trách nhiệm và luôn đồng hành cùng doanh nghiệp trong các thời kỳ thì tôi chính là sự lựa chọn phù hợp. Tôi xin chân thành cảm ơn. Dạ, xin chào các sếp, chào anh Dũng. Tôi tên là Huỳnh Ngọc Bên, năm nay 35 tuổi, người con của quê hương miền Tây, xứ Dừa Bến Tre. Với hơn 10 năm làm việc từ vị trí cấp thấp đến vị trí cấp cao, đó là giám đốc điều hành và phát triển kinh doanh vùng của công ty bảo hiểm Nhân Thọ. Hiện tại đang quản lý 5 văn phòng, trên 1.000 quản lý và tư vấn tài chính.
Trong quá trình làm việc hơn 10 năm thì tôi đã tích lũy được một số kỹ năng tạo động lực, kỹ năng huấn luyện đội ngũ, kỹ năng làm trung tâm kết nối, kỹ năng soạn bài và thuyết trình về bán hàng. Với mục tiêu nghề nghiệp trong 3 năm tới ở vị trí giám đốc phát triển kinh doanh toàn quốc, cùng đội ngũ mang về doanh số hơn 100 tỷ một năm cho các ship. Bản thân là theo định hướng tài chính là làm vì đam mê, mà đam mê của dân kinh doanh đó là mê doanh số và mê tiền thưởng. Hôm nay tôi đến với chương trình ứng tuyển vị trí giám đốc kinh doanh để cùng đồng hành và cùng phát triển với các ship, và mong muốn cùng đội ngũ kinh doanh của mình mang lại một doanh số tốt nhất cho các ship. Xin chân thành cảm ơn ạ. Sau đây thì chúng ta sẽ đến với phần tranh biện của vòng đối mặt. Xin mời chủ đề của chương trình. Có ý kiến cho rằng chỉ có công ty quản lý yếu kém mới giao việc và bắt nhân viên làm việc ngoài giờ. Bạn đồng tình hay phản đối ý kiến trên? Sau đây chúng tôi sẽ nhờ ánh đèn spotlight của trường quay chọn ngẫu nhiên ra một trong hai ứng viên, ai sẽ là người trình bày quan điểm của mình trước. Xin mời. Vâng, như vậy là ánh đèn đã dừng lại ở bạn Ngọc Bên. Bạn sẽ là người trình bày quan điểm đầu tiên. Xin mời Ngọc Bên. Trước giờ thì gần như em cũng làm việc, gọi là làm việc không có thời gian cố định và làm việc ngoài giờ, làm việc theo doanh số, làm việc theo kết quả chứ không làm việc theo thời gian. Ở các tập đoàn xuyên quốc gia thì vẫn làm việc theo kết quả cuối cùng của chung tất cả các phòng ban, hướng đến đội ngũ hỗ trợ tốt nhất cho đội ngũ kinh doanh, để đội ngũ kinh doanh đạt được những cái chỉ số của mình thì lúc đó đội ngũ kinh doanh đạt thì công ty đạt, và công ty được thì đội ngũ kinh doanh và tất cả các phòng ban đều được. Em không đồng tình với cái ý kiến đó là chỉ các công ty quản lý yếu kém mới bắt nhân viên làm việc ngoài giờ. Bản thân của em cũng là thường xuyên làm việc ngoài giờ ở các tập đoàn xuyên quốc gia. Thường xuyên làm việc overtime như thế dẫn đến cái việc không có thời gian tái tạo năng lượng và dẫn đến cái việc đó chính là mất cân bằng giữa công việc và cuộc sống. Thì như thế họ không thể cống hiến lâu bền được ấy. Thì cái vấn đề đấy thì anh đang xử lý như thế nào? Do đặc thù là ngành kinh doanh, mình đang làm việc là làm việc vì doanh số, kết quả là thước đo cuối cùng. Thì có những lúc là mình sẽ làm việc ở những giai đoạn, ví dụ như tuần thứ 3, thứ 4 của tháng thì mình sẽ có làm việc ngoài giờ và làm việc theo kết quả cuối cùng, hay là ngày cuối tháng mình có thể làm việc tới 12 giờ đêm để chốt cái sale của ngày cuối tháng. Ngược lại thì qua ngày đầu tháng công ty sẽ tạo điều kiện cho nhân viên của mình có thể làm việc một cách thoải mái nhất theo cách bên đã trải nghiệm qua. Thì theo định kỳ một tháng thì công ty ngoài thứ Bảy Chủ nhật thì công ty sẽ cho nhân viên 2 ngày để mình làm việc tại nhà, để mình có thể tận dụng những cơ hội đó để mình tái tạo lại sức lao động của mình. Dạ vâng, những cái điều kiện điều khoản đấy là đều có trong hợp đồng lao động hết ạ. Theo một cái ban hành một cái chính sách phụ lục đính kèm, những cái thông tin đính kèm của công ty để cho nhân viên có thời gian để mình tái tạo làm việc tại nhà. Còn bây giờ thì sẽ là 2 phút để cho Lan Anh thể hiện quan điểm của mình. Em sẽ đưa ra ý kiến đó chính là không đồng tình nhưng không hoàn toàn, với lý do như sau ạ. Cái đầu tiên, với người lao động thì nên suy nghĩ một cách tích cực nhất. Thay vì mình nghĩ rằng là công ty đang giao thêm việc cho mình thì mình phải cảm thấy là rất tự hào khi đang được đồng hành cùng với một doanh nghiệp đang trên đà phát triển. Và cái thứ hai nữa là cần phải tối ưu hóa trong thời gian 8 tiếng làm việc theo đúng quy định của pháp luật. Kèm theo với việc đó chính là với những công việc mà mang tính chất go global như các công ty hiện tại đang hướng tới, có những cuộc họp mà liên quan đến giữa các quốc gia với nhau thì cái việc mà lệch múi giờ mang tính đặc trưng nó cũng là một điều rất là bình thường. Và cái thứ hai nữa là với phương diện của bên công ty thì chính là mình nên lựa chọn đúng nhân sự ngay từ ban đầu. Tiếp theo nữa, công ty luôn luôn truyền động lực và cho nhân viên biết được rằng là tầm nhìn sứ mệnh, tất cả các nhân viên cùng đồng sức đồng lòng đi lên cùng sự phát triển của doanh nghiệp. Và cái cuối cùng nữa đó chính là một cái rất là quan trọng, đó chính là công ty nên chú trọng tới những cái mà phúc lợi xã hội về lương thưởng và thăng tiến, để làm sao cho người lao động người ta cảm thấy rằng là những cái gì người ta hy sinh với công ty là xứng đáng và họ muốn đồng hành cùng với công ty trong một thời gian lâu dài. Cái không hoàn toàn của em ở đây nó nằm ở cái việc đó chính là em rất lo ngại về cái vấn đề nếu thường xuyên overtime dẫn đến cái việc là nhân viên sẽ có thể là bị mất cân bằng giữa công việc và cuộc sống, hoặc có thể liên quan đến về cái việc các bạn không tái tạo được năng lượng. Thì cái đấy thì các bạn sẽ cố gắng làm sao mà hạn chế tối đa có thể. Và kèm theo với việc là công ty cũng không nên quá tận dụng về cái overtime để giúp công ty có một cái môi trường làm việc lý tưởng nhất. Khi đi phỏng vấn, bạn có đồng ý làm việc ngoài giờ hay không? Không những đồng ý mà em còn tình nguyện làm việc ngoài giờ. Bởi vì là cái thời gian làm việc ngoài giờ đấy, đó chính là cái thời gian mà em tối ưu hóa về cái năng suất lao động. Tức là mình sẽ làm vượt so với năng suất lao động để mình biết được rằng là với cái năng lực tối đa của mình có thể làm được là bao nhiêu.
Mình chưa nghe rõ về thống nhất cuối cùng của bạn, đó là bạn có đồng ý với quan điểm cái câu hỏi của chương trình, đồng ý hay là không đồng ý ạ? Đồng ý nhưng không hoàn toàn. Tuy nhiên rằng là cái sự đồng ý của em chiếm 95% và sự không hoàn toàn của em chỉ là 5% đấy. Vâng, cảm ơn các bạn. Và ngay sau đây sẽ là phần trao đổi của các sếp với hai ứng viên của chúng tôi. Qua cái đề bài vừa qua thì tôi nhận định là nó sẽ có hai hướng. Hướng đầu tiên thì giống như bạn Lan Anh có chia sẻ là công ty đó đang trên đà phát triển, có khối lượng công việc nhiều nên là giao thêm công việc cho nhân viên. Nhưng cũng có một cái hướng thứ hai có thể xảy ra là nhân viên trong giờ không làm việc, ngồi làm việc riêng và cố dành cái thời gian ra để làm OT. Và rõ ràng theo luật lao động của Việt Nam chúng ta là yêu cầu làm ngoài giờ là phải trả lương tối thiểu 150%, đúng không ạ? Thì nếu như cái tình huống thứ hai xảy ra thì giải pháp của các bạn là gì? Thì rõ ràng ở đây vị trí của bạn đều apply cũng là vị trí level C. Khi mà tất cả các nhân viên nhận một công việc thì họ đều đã biết được rằng là thứ nhất là cái KPI của họ được giao là bao nhiêu, cái thứ hai nữa là họ biết GD của họ là như thế nào. Vậy thì mình cũng sẽ có những cái thời gian mà liên quan đến về thử thách để xem là nhân viên đấy có đạt được về những cái thử thách đấy hay không. Trong toàn bộ cái quá trình thử thách của họ thì mình luôn luôn phải là người sát sườn và luôn luôn phải là người đồng hành cùng với nhân sự. Mình đào tạo này, coaching này để cho làm sao mà nhân sự họ thay đổi và họ sẽ có kết quả tốt lên theo từng ngày ạ. Và nếu trong trường hợp mà mình đã đào tạo liên tục như thế rồi mà còn không có sự thay đổi về chất lượng công việc thì có thể là việc mà 8 tiếng ở đây các bạn đang đầu tư nó đang chưa hợp lý. Vậy thì rõ ràng tôi đánh giá hai yếu tố. Một là bạn chưa thỏa so với điều kiện công việc, và cái thứ hai là tôi chưa nhìn nhận được cái sự mà bạn cầu thị đối với công ty và cái sự mong muốn cống hiến và để thăng tiến của các bạn trong tương lai. Với những nhân sự như thế thì mình cũng sẽ phải có cái định hướng khác cho bạn ấy để bạn ấy có thể lựa chọn một công việc phù hợp nhất ạ. Còn theo em thì mình không có nên là mình áp đặt cái việc là mình làm 8 tiếng hay là làm việc ngoài giờ, mà mình phải tạo cho nhân viên của mình làm việc một cách tự nguyện nhất, làm việc một cách vui vẻ nhất. Theo cách của em nghĩ thì hướng đến tất cả hướng về cái chỉ số kinh doanh từ lực lượng kinh doanh ở bên ngoài. Các bạn ở trong văn phòng sẽ hỗ trợ cho lực lượng ở phía bên ngoài đạt doanh số tốt nhất. Kết quả cuối tháng, cuối quý hay là một năm thì các bạn sẽ cùng đồng hành và cùng nhận những cái khoản thưởng của từ đội ngũ kinh doanh đem về từ cho công ty đạt. Thì lúc đó các bạn sẽ làm việc theo một cái hướng đó là tự nguyện và vui vẻ nhất trong giờ làm việc. Hay là có thể làm thêm giờ thì các bạn có những cái chế độ chính sách mà không phải về tiền, mà chế độ chính sách về mình có thể làm việc linh động hơn trong khoảng thời gian, không cần phải đến công ty, hay là những cái chính sách phúc lợi của doanh nghiệp động viên tinh thần cho nhân viên mình làm việc. Một cái doanh nghiệp mà cứ yêu cầu ai cũng phải làm overtime mãi mãi thì ai cũng biết là sẽ không bền vững lắm, đúng không? Nhưng mà thực ra là cũng phụ thuộc cái văn hóa, đúng không? Một số doanh nghiệp kể cả ở Việt Nam nghĩ là mỗi người có thể chọn là công việc của mình trong công ty có cái văn hóa như nào ấy. Chứ không phải là có một cái câu trả lời để giải quyết tất cả mọi thứ. Vâng, đúng ạ. Tôi cũng đồng ý với quan điểm của sếp Vũ Anh. Nói kiểu gì trong cái chủ đề này chúng ta cũng thấy có lý, tại vì nó tùy thuộc theo là công việc ấy chúng ta đang đảm nhận là gì. Nếu như công việc mà làm về sáng tạo như tôi chẳng hạn thì rõ ràng là thời gian mà bó hẹp trong 8 tiếng lao động hàng ngày thì sẽ không bao giờ chúng tôi làm vào những dịp mà có việc cần phải làm đêm làm hôm, hoặc thậm chí làm mấy ngày trời. Nhưng ngược lại với những bạn mà làm code ở công ty chúng tôi chẳng hạn, mà nếu lại để cho các bạn thoải mái thì deadline của cả một ekip, cả một team sẽ bị ảnh hưởng, chắc chắn là sẽ không thể hoàn thành được. Chưa kể đến là tiền điện, tiền nước, tại vì một ông ở lại làm thêm giờ là cả một cái khoảng điện ở văn phòng được bật lên, rồi máy lạnh phải bật lên, rồi cái văn phòng ấy được sử dụng, chưa kể vấn đề an toàn về an ninh dữ liệu hay là về tài sản, vân vân, nói chung rất nhiều thứ. Chắc là các sếp đã có đầy đủ các dữ kiện của mình để có thể đưa ra bình chọn. Và sau đây xin mời các sếp thể hiện bằng bình chọn của mình ở trên hệ thống của chương trình. Và kết quả bình chọn đã có. Chúng tôi xin mời kết quả bình chọn của các sếp. Vâng, như vậy là có tới 4 trên 5 sếp lựa chọn Trần Lan Anh sẽ là người đi tiếp, và chỉ có 1 trên 5 sếp chọn Huỳnh Ngọc Bên đi tiếp mà thôi. Với kết quả này thì đồng nghĩa là bạn Lan Anh
đủ điều kiện để bước vào vòng chinh phục. Xin chúc mừng bạn. Vâng. Dạ, em xin cũng cảm ơn các sếp rất là nhiều ạ. Em được đến với chương trình, đó là một niềm vinh dự và đã chiến thắng được bản thân của mình. Em xin chân thành cảm ơn ạ. Anh có một lời thôi. Thực sự là ở các tỉnh miền Tây, bọn anh đều rất cần người. Thôi thì chúng ta chia nhau từ đây. Tôi có số liên lạc đây rồi. Thì chúng ta sẽ liên lạc lại với nhau. Và hy vọng biết đâu đấy, chúng ta lại gặp nhau với tư cách là đồng nghiệp. Dạ, em cảm ơn sếp Tiến ạ. Vâng ạ, cơ hội vẫn còn. Dạ. Và biết đâu đấy bạn sẽ lại gặp lại sếp Tiến. Vâng, cảm ơn bên. Và thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với vòng chinh phục. Thưa quý vị, ứng viên Trần Lan Anh của chúng ta đã vượt qua được phần bình chọn đến từ các sếp và do đó cô ấy có được cơ hội để mở chiếc vali này. Và xin mời em nhập mức lương kỳ vọng vào đây. Thông tin đã được lưu. Tôi nghĩ đây là con số khá thách thức. Và bạn đã sẵn sàng đến với vòng chinh phục chưa? Em đã sẵn sàng. Vâng ạ, xin mời bạn trở lại sân khấu để chinh phục các sếp của chúng tôi. Theo như cái CV của bạn thì bạn đang làm trưởng phòng kinh doanh B2B trong lĩnh vực về tài chính ngân hàng, đúng không? Dạ vâng ạ. Thì tôi có một cái case study dành cho bạn. Làm thế nào để cho những khách hàng của bạn trước đây sẽ trở thành khách hàng của Bánh Bảo Ngọc? Với khách hàng của bên công ty cũ đã là một nguồn tài nguyên của bên công ty, họ đã phải đầu tư rất nhiều công sức để họ có thể gây dựng được data như vậy. Và em mong muốn được rằng Bảo Ngọc và bên công ty cũ của em sẽ có những cái hợp tác để làm sao cả hai bên cùng có lợi. Bên Bảo Ngọc cũng sẽ chuyển dần giao dịch về bên đơn vị cũ của bên em. Đồng thời đơn vị cũ của bên em sẽ liên kết với bên Bảo Ngọc với những tệp khách hàng của bên đó để làm sao mà cả hai bên cùng có thể phát triển được ạ. Tôi nghĩ đấy là một cái giải quyết case study rất là tốt. Nó cũng nôm na liên quan đến một phần nữa là đạo đức kinh doanh. Cũng không thể là bê nguyên một cái tài nguyên mà chúng ta đã có sang một cái doanh nghiệp mới đâu. Và chúng ta sẽ thực hiện một cái hình thức liên kết. Bạn ghi bạn chức danh là trưởng phòng kinh doanh doanh nghiệp vi mô. Dạ vâng. Tại ngân hàng, ở ngân hàng có bao nhiêu trưởng phòng? Một trung tâm của bên em thì sẽ có 4 trưởng phòng ạ. Toàn miền Bắc có 4 trung tâm kinh doanh, miền Nam có 4 trung tâm kinh doanh ạ. Tức là nếu mà trong ngân hàng đấy là level mấy nhỉ? Hiện tại em đang bậc 8 á. Bạn đang quản lý bao nhân sự nhỉ? Em đang quản lý là 15 nhân sự chính thức. Và do là đặc thù bên công việc thì em luôn luôn mong muốn rằng là đội ngũ nhân sự của bên mình ổn định nhất. Chính vì vậy luôn luôn là sẽ có 5 bạn nhân sự gối đầu, sẽ ở dưới diện là cộng tác viên hoặc là thực tập sinh. Vậy tổng số nhân sự mà em đang quản lý đang là 20 ạ. Như vậy là bạn làm đào tạo khá là nhiều đúng không? Về công tác đào tạo thì phải là thường xuyên và liên tục. Em luôn luôn truyền cho các bạn nhân viên một cái động lực, đó chính là sẽ phải học tập suốt đời. Bởi vì càng học thì càng không biết gì. Để cho mình thuyết phục được những ông chủ doanh nghiệp người ta sử dụng với cái dịch vụ của bên mình thì rõ ràng thứ nhất là phải hiểu doanh nghiệp và cái thứ hai mình phải có đủ kiến thức để mình trao đổi. Thì đấy chính là lý do mà tại sao mà em phải luôn luôn đào tạo. Tức là công tác đào tạo là công tác rất được chú trọng. Nhưng mà em đánh giá là vẫn làm sale nhá. Nhưng mà làm từ ngân hàng qua một cái ngành như anh là bán quảng cáo digital á. Dạ vâng. Em đánh giá là cái thách thức đấy nó như nào? Coi như là nó khó, mức độ khó để đổi ngành á. Dạ vâng, em không đánh giá là cái thách thức đấy nó là thách thức lớn á. Bởi vì vẫn là mình bán một sản phẩm từ bên đơn vị mình tới một đơn vị khác. Với những cái cách thức vận hành như thế thì quan trọng nhất vẫn là hunter khách hàng, làm sao để kéo khách hàng tiềm năng trở thành khách hàng hiện tại của bên mình. Và làm sao để cái tệp data khách hàng đấy sẽ sinh sôi nảy nở theo từng thời kỳ. Chính vì vậy nên là em cũng không đánh giá rằng là cái thách thức đấy là một cái thách thức lớn đó. Anh có một cái câu hỏi nữa, một cái case nữa dành cho em. Em quản lý kinh doanh đúng không? Dạ vâng. Thì là đương nhiên sẽ có chỉ tiêu hàng tháng đúng không? Dạ vâng, đúng rồi. Thì nếu như những nhân viên của em có feedback với em là chị ơi chỉ tiêu tháng này cao quá, cao hơn tháng trước nhiều quá, em không làm được, thì em sẽ giải quyết cái yếu tố này như thế nào? Những giấc mơ lớn thì phải bắt đầu từ những hành động lớn. Khi mà em đào tạo về nhân sự, cái việc đầu tiên đó chính là em sẽ phải đào tạo nhân sự về cái việc là phải vượt qua được khoảng ngưỡng an toàn. Khi mà KPI bên công ty giao, rõ ràng là cũng sẽ có những cái KPI giao ngay từ đầu năm rồi ạ. Tuy nhiên rằng là em sẽ không dừng lại ở những cái KPI giao như thế, bởi vì ngoài cái việc là mình hoàn thành KPI, mình còn có phải mục tiêu nâng cấp về bản thân cũng như là đem lại giá trị tối đa cho doanh nghiệp. Em đã bao giờ gặp phải tình huống đấy chưa? Em có gặp phải những cái tình huống này rồi ạ, và thậm chí là phải gặp rất là thường xuyên ạ. Đó chính là các bạn có phản hồi rằng là KPI cao gì đấy chẳng hạn, thì cái việc đầu tiên đó chính là mình sẽ truyền động lực cho các bạn. Cái thứ hai là hướng dẫn các bạn rằng là các bạn sẽ phải chinh phục cái KPI đấy là như thế nào ạ. Thay vì việc là nhìn một cái KPI lớn như vậy, nhưng mà mình chia nhỏ mục tiêu ra. Giả định như là bên Bảo Ngọc chẳng hạn bán 1 tỷ doanh thu trong vòng 1 tháng,
Thế thì nhìn nó sẽ rất là lớn. Nếu mà bạn chia nhỏ theo từng tuần ra, vậy thì mỗi tuần bạn chỉ cần hoàn thành là 250 triệu. Chia nhỏ theo ngày ra thì mình thấy rằng là cái số mà mình cần phải hoàn thiện trong một ngày thì nó rất là nhỏ. Có thể là bạn nghe rằng là KPI cao, nhưng tôi đã đưa cho bạn định hướng, tôi đã đào tạo bạn rồi. Vậy thì không có lý do gì mà bạn có thể không đạt được ạ. Ví dụ như bạn đang bán bánh ở bên Bảo Ngọc chẳng hạn, nhưng bạn thấy một ngày nào đấy bạn muốn chuyển sang để bán khóa học cho chúng tôi, thì cái công thức mà bạn chuyển đổi từ một cái ngành khác sang một cái ngành mới thì bạn đang có những cái kế hoạch như nào? Tất cả mọi chiến lược mà mình đưa ra hoặc là tất cả mọi sự chuyển đổi của mình đưa ra đều phải dựa trên những cái lập luận logic nhất. Vậy thì chuyển từ mảng cũ sang mảng mới, cái mà chúng ta cần giải quyết là gì? Đầu tiên phải hiểu nội tại đơn vị mà tôi chuẩn bị đến. Cái thứ hai nữa là mình cần chinh phục, đó chính là thị trường. Vậy thị trường để bán những cái sản phẩm đấy là từ đâu? Đối tác là những đối tác nào? Và tệp khách hàng nó sẽ khác gì so với tệp khách hàng cũ? Và thứ ba đó chính là công cụ để tôi match hai cái đấy với nhau là gì? Bây giờ một trong hai cái đèn còn lại, đèn vàng hay là đèn trắng của sếp Hiếu hay là đèn vàng của sếp Linh mà chuyển thành màu đỏ nữa thì cuộc chơi bắt đầu trở nên khó khăn. Thực ra thì với em ấy thì vị trí của Lan Anh có lẽ là chưa phù hợp lắm với cả doanh nghiệp. Tuy nhiên rằng là em lại đóng vai là người cứu anh Hiếu, thì em nghĩ rằng là anh Hiếu khá là thích bạn Lan Anh rồi. Vẫn muốn có một câu hỏi cho em. Thực tế là cái lĩnh vực em đang kinh doanh nó rất khác với lĩnh vực mà công ty anh đang kinh doanh. Mặc dù chúng ta biết ai cũng nói là đã là dân kinh doanh thì cái gì cũng bán được, nhưng yếu tố nào để bán được hàng nó lại rất quyết định. Để mà chuyển đổi như vậy sẽ cần cái nội tại, cái bên trong của em rất là lớn. Em có thể đưa ra một cái lời để thay đổi cái quyết định của anh, thay đổi cái sự vân vân của anh. Tất cả mọi mục tiêu thì chưa bao giờ em từ bỏ. Và em chạm đến bất cứ một cái đích nào thì cũng đều chưa bao giờ dễ dàng. Tuy nhiên rằng là em vẫn luôn luôn cố gắng nỗ lực hết mình. Ngoài việc là cố gắng cho mình thì em cũng mong muốn được rằng là em sẽ làm sao có thể hỗ trợ được bên doanh nghiệp, tức là cùng đồng hành cùng với doanh nghiệp trong từng bước phát triển và theo lộ trình dài hạn tốt nhất để có thể xây dựng được doanh nghiệp tốt nhất. Như vậy là có một đèn xanh đến từ sếp Hiếu, và như sếp Linh đã nói, anh ấy muốn trao cơ hội để sếp Hiếu có thể tiến gần hơn nữa đến ứng viên của chúng tôi. Chúng ta có 2 đèn xanh và như vậy phần chinh phục sẽ kết thúc với kết quả là ứng viên của chúng ta đã đủ điều kiện để lọt vào vòng cơ hội cho ai. Xin chúc mừng Lan Anh. Ngay sau đây chúng ta sẽ đến với phần offer từ phía các sếp. Nếu như mà phải offer cho bạn một cái đề xuất với mức lương phù hợp với bạn thì tôi sẽ offer nó ở mức lương là 35 triệu. Tuy nhiên, đấy không phải là cái vai của tôi ở trong cái vị trí này. Thế nên là cái lương chính thức mà tôi offer cho bạn là 20 triệu. Cái vị trí tôi offer dành cho bạn là cũng là trưởng phòng khách hàng doanh nghiệp. Đối tượng của tôi cũng sẽ hướng đến khi mà offer với bạn cũng chính là những cái tệp khách hàng như ngân hàng, như các chủ doanh nghiệp. Nếu như chúng ta đã làm sale thì chúng ta đều biết, thực ra thu nhập nó sẽ đến từ việc chúng ta hoàn thành doanh thu, hoàn thành chỉ tiêu. Và cái lương này tôi đưa ra cho bạn chỉ là lương cứng. Cái ranh lương ở cái vị trí này, lương cứng sẽ rơi ở mức khoảng 25 triệu. Còn thu nhập thực tế thì đương nhiên nó sẽ không có trần. Có những bạn ở cái vị trí tương đương có mức thu nhập 50, 60, 70 triệu rồi. Hai sếp sẽ cụ thể hóa những offer của mình vừa nói lên hệ thống để hệ thống của chúng tôi có thể ghi nhận. Như vậy là các sếp đã đưa ra offer của mình và sau đây tôi xin mời bạn Lan Anh sẽ lên vị trí bên cạnh tôi. Chúng ta sẽ cùng đón chờ giây phút hồi hộp này. Chúng ta sẽ cùng xem là mức lương kỳ vọng của bạn là bao nhiêu. Xin mời mức lương kỳ vọng của Lan Anh. $28 triệu. Vâng. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần hồi hộp hơn. Bây giờ chúng tôi sẽ mời các offer của các sếp ạ. Offer đầu tiên.
25 triệu. Và sếp Vũ Linh offer bạn với vị trí trưởng phòng kinh doanh, mức lương 25 triệu. Vâng, thấp hơn mức lương bạn kỳ vọng 3 triệu. Chúng ta vẫn còn một offer đến từ sếp Hiếu, người mà có lẽ là đang đắn đo nhất và có nhiều mong muốn nhất, cũng như là nhiều cân nhắc nhất trong việc là có muốn tuyển bạn hay không. Xin mời offer đến từ sếp Hiếu. Cũng là 25 triệu vị trí mà sếp Hiếu offer bạn, đó là ASM khách hàng doanh nghiệp. Như vậy là cả hai offer hiện nay đều đang thấp hơn mức bạn kỳ vọng khoảng 3 triệu đồng. Bạn vẫn còn một quyền nữa, đó là quyền thương lượng. Bạn có dùng quyền thương lượng không? Em xin phép có dùng quyền thương lượng. Có dùng quyền thương lượng. Xin mời bạn trở lại sân khấu để sử dụng quyền thương lượng của mình. Em rất là cảm ơn hai sếp đã trao cơ hội cho em. Với mảng kinh doanh về thời trang thì thực sự ra thì nó sẽ phù hợp hơn với mảng B2C. Chính vì vậy nên là em xin phép là lựa chọn sếp Hiếu và em sẽ triển khai với mảng B2B ạ. Thì với cái việc mà sếp cũng đã nhìn được rằng là em sẽ phát triển mạnh với bên mảng B2B là cái mà đầu tiên mà có thể đánh giá. Theo em tìm hiểu thì em được biết được rằng bên mình chưa làm về bên chuỗi nhượng quyền ạ. Và với mảng triển khai với chuỗi nhượng quyền của Bảo Ngọc ạ, thì cũng sẽ tương tự giống như là tiệp khách hàng B2B của em ạ. Nếu thực sự sếp quan tâm đến ý tưởng đó và thực sự là muốn rằng em sẽ là người đồng hành cùng với doanh nghiệp ạ, thì em xin phép là sẽ thương lượng rằng là với mức lương 28 triệu em sẽ xây dựng cũng như là đồng hành cùng với lại bên doanh nghiệp. Em xin phép ạ. Ok, anh cũng rất cảm ơn cái đề xuất của em. Tuy nhiên anh cũng phải chia sẻ với em hai vấn đề. Dạ. Vấn đề thứ nhất là đây là một cái có thể là khác biệt về ngành. Dạ vâng. Đối với cái mức lương anh đưa offer cho em ấy, nó là một mức lương cứng khá là cao trong cái level của vị trí đó. Dạ vâng. Tuy nhiên anh cũng nói rồi, thu nhập của sale không đến từ lương cứng. Dạ vâng. So với cái thu nhập thực tế nó chỉ chiếm khoảng 50 đến 70% thôi. Dạ vâng. Trung bình nó như vậy. Còn đương nhiên là thu nhập nó sẽ phải cao hơn. Dạ vâng. Đấy là cái khác biệt thứ nhất. Dạ vâng. Cái khác biệt thứ hai thì trong chiến lược kinh doanh của Bảo Ngọc sẽ không phát triển nhượng quyền. Hiện tại cũng đã có một kênh là khách hàng doanh nghiệp rồi. Dạ vâng. Và muốn mở rộng, đẩy mạnh hơn nữa cái kênh này. Em có thể offer thêm, kiêm nhiệm thêm một cái vị trí nào đó. Anh cũng thấy là những cái kiến thức về đào tạo, định hướng cho team sale của em khá là ok. Dạ vâng. Nếu như chúng ta hôm nay có thể có điểm chạm với nhau, em có đồng ý sẽ kiêm nhiệm thêm cái vị trí đào tạo sale không? Em sẽ là giảng viên nội bộ liên quan đến việc đào tạo đội ngũ kinh doanh ạ. Dạ vâng, cái đấy thì em sẽ đảm nhận được ạ. Vậy anh sẽ offer cho em cái vị trí là AM kênh khách hàng doanh nghiệp và đào tạo team sale. Anh đồng ý ở cái mức offer của em 28 triệu. Tuyệt vời. Vâng, chúng tôi ngồi chứng kiến màn thương lượng của bạn Lan Anh với sếp Hiếu mà vô cùng hồi hộp. Với quyền thương lượng của mình, Lan Anh đã thuyết phục được sếp Hiếu và sếp Hiếu sẽ chấp nhận mức lương trả cho bạn trong offer, đó là 28 triệu đồng. Và như vậy nó đã tương đương với mức bạn kỳ vọng, đồng nghĩa là deal này đã chốt thành công. Và xin chúc mừng sếp Hiếu, chúc mừng Lan Anh. Tôi nhìn thấy cái năng lượng của bạn là hoàn toàn có thể training, đào tạo, hỗ trợ cho team sale có thể phát triển trong cái kỹ năng bán hàng cũng như kỹ năng phát triển bản thân của mình. Vì vậy tôi có offer cho bạn cái vị trí là kiêm nhiệm đào tạo đối với sale team. Và tôi thấy là bạn cũng là một người phụ nữ dám bước ra khỏi vùng an toàn của mình và nhận lời cái thử thách, cái lời đề nghị đấy của tôi, và tôi đánh giá rất cao về nó. Thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ đến với nghi thức ký thỏa thuận hợp tác của sếp Hiếu và bạn Lan Anh. Xin mời. Chúc mừng sếp Hiếu. Vâng, chúc mừng Lan Anh. Và sau đây thì xin mời sếp Hiếu chia vui cùng với các sếp ở phía dưới. Xin mời. Dạ vâng, em cảm ơn chị ạ. Dạ vâng, em cảm ơn anh ạ. Dạ. Tiếp theo,
sẽ là màn đối đầu của hai ứng viên vô cùng xuất sắc trong lĩnh vực công nghệ, Trần Kim Hưng và Lê Sĩ Hoàng. Họ sẽ cùng so tài với nhau qua chủ đề Multitask, làm việc đa nhiệm, được dự đoán bùng nổ năm 2024. Liệu việc này có trở thành xu hướng và có lợi hay có hại? Là những người đảm nhiệm vị trí cấp cao và có nhiều trải nghiệm, họ sẽ đưa ra luận điểm gì? Phản biện đối thủ như thế nào? Thì anh nghĩ cái câu chuyện đó nó có lợi cho cái ứng viên đó hay không, hoặc có lợi từ phía công ty hay không? Thì cái điều mà mang đến lợi ích cho doanh nghiệp là điều phải được ưu tiên đầu tiên. Tôi cần anh làm việc, đưa ra giá trị cho doanh nghiệp, và lúc doanh nghiệp cần thì anh phải sẵn sàng. Thì ok, bạn cứ đi theo cái hướng của bạn thôi, chứ không phải mình gượng ép theo cái mong muốn của công ty mình được. Chúng ta cùng chào đón cặp ứng viên đến với vòng đối mặt. Trần Kim Hưng, 35 tuổi, đến từ Vĩnh Long. Tốt nghiệp Đại học chuyên ngành Khoa học Máy tính, khoa Công nghệ Thông tin, Trường Đại học Khoa học Tự nhiên thành phố Hồ Chí Minh. Hơn 15 năm làm việc trong lĩnh vực công nghệ, từ vị trí lập trình viên, trưởng nhóm tới cấp bậc quản lý vận hành dự án, giám đốc công nghệ. Các chứng chỉ CEO điều hành chuyên nghiệp, Scrum Master. Đang hoàn thiện khóa học về quản lý dự án Google Project Management. Cầu thủ anh yêu thích nhất đó là Cristiano Ronaldo. Mình thấy được mỗi khi mà mình mất một cái động lực nào đó, mình nhìn lại những cái câu chuyện của anh cứ cố gắng tập luyện trên sân. Mặc dù cho những cái lời người khác nói về pha như thế nào thì anh ấy vẫn tiếp tục ghi bàn. Mặc dù ở độ tuổi khá là cao mà anh vẫn tiếp tục chơi bóng và cống hiến. Và Messi cũng là một cầu thủ mà Hưng yêu thích. Thì cả hai cầu thủ đó đều truyền cho mình một cái động lực là không bao giờ dừng lại. Nếu mà mình bỏ cuộc thì mình mất tất cả, còn mình đứng lên thì chắc chắn sẽ có người đến giúp đỡ. Tôi đã chuẩn bị cho mình một cái tâm thế rất là thoải mái. Giờ mình cứ là chính mình thì mình đem giá trị chân thật nhất của mình đến với cuộc thi này. Lê Sĩ Hoàng, 37 tuổi, đến từ Kiên Giang. Tốt nghiệp bằng giỏi Đại học Bách khoa Tôm, Liên bang Nga, ngành công nghệ phần mềm. Hơn 10 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực công nghệ thông tin, hơn 2 năm kinh nghiệm trong ngành dịch vụ chăm sóc sức khỏe, hơn 5 năm kinh nghiệm quản lý các dự án lớn Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ, Việt Nam, ngoại ngữ, tiếng Anh, tiếng Nga. Đến với chương trình này thì mình có hai mục tiêu chính. Cái mục tiêu đầu tiên thì chắc là có lẽ là tham gia chương trình thì mình sẽ đạt được ngay, đó là mình được gặp các sếp. Và cái mục tiêu thứ hai là mục tiêu mà mình cũng đang theo đuổi bao lâu nay. Mình cũng muốn tìm một sếp và mình muốn tìm một đơn vị, một tổ chức, và ở đó mình có thể cống hiến, mình có thể đưa lại được nhiều giá trị hơn và có thể giúp các cái doanh nghiệp và các cái tổ chức mà mình sắp tới mình làm phát triển hơn và mang lại nhiều giá trị cho xã hội hơn. Với bề dày kinh nghiệm hơn 13 năm làm trong lĩnh vực và các kinh nghiệm làm cho các tập đoàn lớn gần như hàng đầu của thế giới đến từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ, tôi rất tự tin khi mình có thể chinh phục được các sếp, và tôi hy vọng trong ngày hôm nay tôi sẽ chinh phục được một trong những sếp đó này. Xin chào mừng bạn Kim Hưng và bạn Sĩ Hoàng đã đến với cơ hội cho ai. Tôi thấy đây rõ ràng là hai ứng viên rất nặng ký và các sếp của chúng ta chắc chắn sẽ phải làm việc vất vả rồi. Và sau đây tôi xin dành ít phút để các bạn tự giới thiệu bản thân của mình tới với các sếp. Vâng, lời đầu tiên cho Hưng xin chào tất cả các sếp có mặt trong ngày hôm nay ạ. Hưng có 15 năm kinh nghiệm làm trong lĩnh vực về lập trình. Trước thì Hưng học về khoa học máy tính. Sau thì muốn chuyển mình thì Hưng cũng tự mở business và tự start up làm riêng. Nhận thấy là mọi thứ nó chưa đủ cho nên mình lại tiếp tục đi làm trong các công ty. Thì Hưng tự cho mình vấn thân vào một cái công ty đó về truyền thông, marketing, chuyên tổ chức về sự kiện. Thì ở đó Hưng làm ở vị trí về mảng loyalty marketing cho các cái doanh nghiệp trong cái cộng đồng. Song song đó Hưng cũng phát triển thêm một cái ứng dụng, đó là ứng dụng social về thể thao. Đó là một cái business Hưng hợp tác ở phía bên ngoài. Thì mình cũng round up lên được khoảng 200.000 user trong vòng 6 tháng khi mình start cái ứng dụng đó. Và đến ngày hôm nay thì Hưng vừa nghỉ cái công việc ở một cái công ty truyền thông marketing cũ và tự đi tìm cho mình những cái dự án để mình làm tiếp tục. Em xin kính chào các sếp ạ. Em tên là Hoàng, em 37 tuổi và hôm nay em đến đây để tìm kiếm một công việc Senior Manager, quản lý một business unit hoặc một division. Em có hơn 13 năm làm việc trong lĩnh vực IT và 7 năm làm việc trong quản lý dự án và quản lý division. Em có những kinh nghiệm làm việc với rất nhiều tập đoàn lớn trên thế giới, ví dụ như là những tập đoàn đến từ Mỹ, Nhật, Hàn Quốc.
Với team size lớn nhất mà em có thể quản lý trực tiếp là 144 bạn. Tổng số project em có thể quản lý song song khoảng từ 6 đến 7 project. Với bề dày kinh nghiệm và tất cả kiến thức tích lũy được thì em hy vọng hôm nay sẽ đến và tìm kiếm được một vị trí tại các doanh nghiệp của các sếp, có thể đưa khả năng của mình và đóng góp nhiều hơn cho các sếp. Và hy vọng là ngày hôm nay thì em tìm được một chân lý sống mới, một chân lý mà em nghĩ là em đã tìm kiếm 37 năm vừa rồi chưa tìm được. Và ngay sau đây chúng ta sẽ đến với chủ đề của vòng đối mặt. Xin mời. Multitask làm việc đa nhiệm được dự đoán bùng nổ năm 2024. Nhiều công ty yêu cầu nhân viên của mình có thể làm việc đa nhiệm. Theo bạn, việc này liệu có trở thành xu hướng và có hại hay có lợi nhiều hơn? Sau đây chúng tôi sẽ nhờ hệ thống đèn trong trường quay chọn ngẫu nhiên ra một ứng viên sẽ là người trình bày trước. Xin mời. Vâng, ánh đèn đã dừng lại ở Sĩ Hoàng, tức là bạn sẽ là người trình bày đầu tiên. 2 phút dành cho Sĩ Hoàng, bắt đầu. Đối với em thì xu hướng multitask hiện nay thì chúng ta cũng không thể nói là có lợi hay có hại được. Và với quan điểm của em thì multitask vừa có lợi vừa có hại. Chúng ta có thể phân ra cái lợi và cái hại ở những quan điểm như sau. Ví dụ như việc multitask nó không thể diễn ra ở một số bộ phận có chuyên môn nhất định được. Và cái việc này nên tập trung ở những cái bộ phận mà có thể share được effort và các bạn có thể học tập, training và đào tạo. Cái lợi tiếp theo của nó là chúng ta có thể save được cost và save được effort của các bạn trong cái thời gian chúng ta chờ những công việc làm song song và chúng ta có thể đưa các bạn vào multitask. Cái lợi thứ ba nữa là với một team mà chúng ta có thể multitask được thì chúng ta có thể đào tạo và tuyển các team đó hoạt động gần như là độc lập và hỗ trợ với nhau trong những trường hợp nhất định ạ. Tuy nhiên thì với cái việc multitask này thì đối với bản thân của em thì nó sẽ có những cái hại. Ví dụ như là với những công việc chuyên môn cao thì với cái việc multitask này chắc chắn là nó sẽ không work. Và thứ hai là ở những vị trí nhất định thì chúng ta mới nên dùng multitask để manage. Nếu không thì chúng ta sẽ dẫn đến trường hợp là các bạn sẽ không control được chính cái việc của các bạn ấy đang làm. Cho nên đối với em thì multitask em khuyến khích, nhưng chỉ khuyến khích ở những level nhất định và những vị trí nhất định. Ví dụ như là những level cần những cái skill không quá cao. Tuy nhiên với những cái vị trí cần độ chuyên môn cao và độ tập trung cực kỳ cao thì việc multitask thì đối với em không khuyến khích điều này. Hưng cũng theo hướng là đồng thuận với anh về các câu chuyện là có lợi hay có hại. Nhưng mà Hưng xin hỏi thêm, đầu tiên khi mà mình làm ở trong cái multitask á, thì mình cần phải đồng thuận với nhau việc là mình phải hỏi trước cái nhu cầu và cái ước vọng của cái nhân sự đó. Họ có muốn multitask hay không? Thì anh nghĩ cái câu chuyện đó nó có lợi cho cái ứng viên đó hay không? Hoặc có lợi từ phía công ty hay không? Đối với quan điểm của mình thì mọi vấn đề trên xã hội và trên thế giới này đều có hai chiều, tích cực và tiêu cực. Nếu mình đứng làm một chủ một doanh nghiệp thì cái điều mà mang đến lợi ích cho doanh nghiệp là điều phải được ưu tiên đầu tiên. Và cái điều thứ hai, nếu mà mình đang đứng ở vai trò là management một level gọi là cấp trung và đảm bảo về quyền lợi cho nhân viên thì quyền lợi của nhân viên sẽ là quyền ưu tiên đầu tiên. Tuy nhiên là trong câu hỏi của bạn thì mình phải clear ra hai vấn đề. Một là cái việc đó nó có tốt hay không? Thì đối với mình, với doanh nghiệp nó là tốt. Bởi vì trong một doanh nghiệp tôi cần anh làm việc và đưa ra giá trị cho doanh nghiệp. Và lúc doanh nghiệp cần thì anh phải sẵn sàng. Đó là câu chuyện hoàn toàn bình thường. Và đối với nhân viên thì mình cũng đang khuyến khích các bạn trong chính team của mình là các bạn phải thay đổi hàng ngày, các bạn phải học hàng ngày, không bao giờ dừng lại việc học. Cho nên là mình cũng không thấy có gì là khó khăn ở đây cả. Sau đây sẽ là 2 phút dành cho bạn Kim Hưng. Về cái việc multitask của các nhân viên ở trong công ty thì Hưng cũng đồng thuận với ý kiến ở chỗ anh Sĩ Hoàng. Nhưng mà còn Hưng thì có một cái góc nhìn khác. Đó là đầu tiên mình phải nhìn vào cái mong muốn và cái ước vọng của từng nhân sự khi họ đặt chân vào cái công ty của mình. Họ có mong muốn được làm multitask hay không? Cái tương lai của họ có lên chức quản lý hay không? Nếu mà họ chỉ thiên về cái mặt technical, kỹ thuật riêng không thì mình không thể nào đào tạo họ được. Còn nếu mà họ mong muốn lên những cái chức trưởng phòng hay quản lý cấp cao thì chắc chắn những vị trí đó phải làm multitask. Một người trưởng phòng họ phải biết được tất cả những cái khía cạnh của mọi vấn đề để họ xử lý. Rồi còn những cái việc mà bạn không thiên về hướng technical thôi thì ok, bạn cứ đi theo cái hướng của bạn thôi. Bạn không cần phải multitask đâu. Bạn chỉ cần lo chăm cái chuyên môn của bạn phát triển là được. Rồi để ông multitask kết hợp với bạn thì mọi cái công việc của công ty nó sẽ đảm bảo, chứ không phải mình gượng ép họ theo cái mong muốn của công ty mình được. Bạn sẽ làm gì nếu công ty đang có yêu cầu là 70% nhân viên bắt buộc phải multitask, tuy nhiên là chỉ có 20% nhân viên của công ty bạn đồng ý với multitask thôi, và 20% nhân viên đó hoàn toàn không đồng ý làm nếu công ty không trả thêm tiền hoặc là trả gấp đôi lương. Nếu mà các bạn đã quyết định 70% thì mình phải tìm hiểu rõ ràng ai là người nói chuyện với các bạn để xảy ra cái việc 70% này. Và mình có thể là cái người đàm phán nói chuyện lại với các bạn vì cái mong muốn của các bạn thật sự là cái mong muốn nào.
Còn 20 bạn kia đã chấp nhận multitask rồi thì đó là cái sự thành công của mình, thì bắt buộc mình phải ngồi mình rà soát lại. Còn nếu mà đã qua nhiều lần rà soát thì mình phải báo cáo lại phía trên là tình hình nhân sự như vậy, thì mình phải có một cái giải pháp nữa để cho phía giám đốc, ban lãnh đạo họ có những cái quyết định. Vì mình phải can đảm mình thông báo thôi chứ mình không thể che giấu, thì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái công việc của công ty. Vâng, xin cảm ơn hai bạn. Tôi có câu hỏi cho cả hai người là tại sao đang là những delivery director level xuất sắc các bạn lại bỏ nghề? Thứ nhất là em xin trả lời câu hỏi của anh Tiến là em không bỏ nghề ạ. Em chỉ bỏ sếp thôi ạ. Anh thấy là em chuyển sang việc mới hoàn toàn đấy. Có liên quan đấy. Em vẫn đang là delivery manager. Thế còn với Hưng thì sao? Những cái công việc nào, business kinh doanh nào liên quan tới công nghệ thì đó sẽ là cái điều em thích thú. Và gần đây thì có những cái dự án nó không có liên quan tới công nghệ mà cấp trên họ giao xuống cho mình, thì mình thấy mình không có cái điểm chung, cho nên mình tạm dừng công việc và mình tìm những cái nơi để mà tất cả những dự án nó phải xoay quanh chủ đề công nghệ, thì đó là cái điểm lỗi của mình. Theo góc độ của Hưng, multitasking có nghĩa là mình làm việc đa nhiệm và nhiều việc cùng một thời điểm. Em cũng có một phần đồng quan điểm với bạn Hưng ạ. Đối với em, multitasking là chúng ta có thể execute một cơ số task trong một khoảng thời gian nhất định và làm việc song song với nó. Ví dụ như là em có khoảng 10 task hoàn thành trong tuần này, thì 10 task đó em phải execute song song với nhau trong tuần, thì đó là multitask. Tôi có một cái quan điểm hơi khác. Các bạn đang đưa ra là làm việc đa nhiệm, nhưng mà đa nhiệm ở đây các bạn chỉ là đầu mục công việc. Còn theo cái góc nhìn của tôi ấy, là làm nhiều vị trí thì đấy mới là làm việc đa nhiệm. Ví dụ như bạn xuất phát là phần mềm đúng không? Sẽ giao cho bạn thêm một cái nhiệm vụ khác, ví dụ như quản lý đội sale chẳng hạn. Thì đấy là làm việc đa nhiệm. Vâng. Hiện nay đối với Atlantic của chúng tôi thì phải đa nhiệm rất là nhiều. Chúng tôi là đang trong giai đoạn phát triển. Vì vậy việc tiết kiệm kinh phí và chọn lọc những con người có một cái năng lực nổi trội gì đấy, và họ phải làm cái việc đó nhưng trong nhiều công ty khác nhau hoặc trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Em cũng bổ sung cái ý của chị Lan vừa rồi. Ngoài cái việc mà để tối ưu chi phí, nó đôi khi còn là những cái thử thách cho những cái cán bộ. Ngay chính bản thân tôi trong cái giai đoạn cái đây vài năm đang là một trưởng phòng marketing, tự nhiên được một cái offer làm giám đốc sale, quản lý một đội sale, trong khi trước đấy chưa bao giờ làm. Khi mà mình vượt qua được thử thách thì rõ ràng là mình sẽ có những cái cơ hội mới mở ra. Bây giờ các sếp sẽ đưa ra lựa chọn đâu sẽ là ứng viên bước tiếp vào vòng chinh phục. Xin mời các sếp. Và thưa quý vị, bây giờ chúng ta đã có kết quả bình chọn từ phía các sếp. Sau đây xin mời hai ứng viên các bạn cùng hướng sự chú ý lên màn hình. Sự bình chọn của các sếp có kết quả như thế nào? Xin mời. Không ai chọn bạn Kim Hưng cả, và cả 5 người cùng dồn số phiếu cho Sĩ Hoàng. Bạn cũng trải qua rất nhiều công việc và quan trọng nhất là ý chí. Bạn sẽ không dừng lại trước bất kỳ khó khăn nào. Trước mỗi khó khăn thì tìm mọi cách phải vượt qua, bất kể là vị trí gì. Thì tôi nghĩ là cái việc của bạn sẽ tìm kiếm một cơ hội mới cũng không quá khó khăn. Xin cảm ơn bạn rất nhiều đã đến với chương trình. Vâng. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã xác định được bạn Sĩ Hoàng sẽ là ứng viên bước vào vòng chinh phục. Và bạn Sĩ Hoàng thì ngoài là một chuyên gia cao cấp trong lĩnh vực của bạn ấy ra, thì bạn ấy còn có thêm cả những phần cảm xúc khác nữa. Và cảm xúc ấy như thế nào thì chúng ta sẽ cùng đến với phần trình diễn của bạn ngay sau đây, coi như là một món quà gửi tới với các sếp trước khi chúng ta bước vào phần chinh phục. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Anh khóc vì giờ đây anh đã mất em rồi. Anh khóc vì giờ đây em đã xa thật rồi. Anh nhớ lời hẹn ước ta không xa rời, mà giờ đây sao chỉ anh lẻ loi. Anh cứ cố gắng, tại sao vẫn cứ xa vời. Anh và em dường như ta đã hết yêu nhau rồi. Em hãy nói cho anh nghe đi hỡi người yêu ơi, tại sao giờ chúng ta lìa đôi.
vô tâm hay tại anh không quan tâm em mỗi ngày, để giờ đây khi lời anh nói em không tin anh nữa vậy. Trong tình yêu đôi lúc ta hay giận hờn anh biết, nhưng anh đây giờ em không còn yêu anh. Vậy thôi anh cho em đi về nơi em chưa bắt đầu, nơi mà em khi chưa quen anh thấy em vui hơn nhiều. Anh xin lỗi vì đã cướp mất khoảng trời của em, nhưng có người sẽ cho em lại một bầu trời. Và sau đây xin mời bạn nhập mức lương kỳ vọng của bạn. Xin mời. Mức lương của bạn đã được hệ thống ghi nhận. Xin mời bạn đến với phần chinh phục. Hoàng có kinh nghiệm về vận hành các hệ thống giống như là data center, database lớn không? Em chưa từng làm với các hệ thống data center lớn. Công việc và kinh nghiệm chủ yếu của em làm ở bên mobile và làm web. Về database thì sao? Em cũng có làm và cũng đang dùng khá là nhiều công nghệ. Hiện nay thì em đang có dùng bên MongoDB cũng nhiều. Trước và em có dùng một cái công nghệ khá là lớn của bên Vkontakte, mạng xã hội lớn nhất của Nga hiện nay là ClickHouse. Theo em thì công cụ tìm kiếm nó vận hành như nào? Công cụ tìm kiếm thì bọn em đang chia thành khoảng 4 layer. Với tầng người dùng thì bọn em đang có công cụ thu thập và phân tích keyword lưu xuống một DB, và trên bọn em có dùng một hệ thống để phân tích indexing của cái DB đó và lưu qua một cái bộ dispatcher để phân phối và trả lại kết quả cho người dùng. Đối với em thì đến thời điểm hiện tại em đang dùng một vài cái công cụ search, có một vài cái tool công nghệ mà em đang triển khai hiện nay như là Son. Em đang dùng chủ yếu là cho các cái phần mềm trong web, cho CMS, trong web về thông tin, và cái lượng search khá cao. Em phải kéo về tất cả dữ liệu từ Internet. Thế thì em sẽ xử lý cái dữ liệu đấy như nào? Từ thông tin, dữ liệu và tất cả những keyword anh đang cần search ấy, thì chúng ta sẽ cần lưu lại như bọn em đang dùng hiện nay. Lưu trữ hoàn toàn trên cloud và index tất cả các cái keyword mà bọn em cần và chia theo thành các bộ rule để bọn em có thể search được nhanh hơn. Và trong cái hệ thống mà em đang làm thì có cắm thêm cả một phần về AI để mà tối ưu được cái việc mà phần search đó mình có thể bỏ từ, lặp từ, mình có thể auto-correct từ, auto-fill từ để mình có thể search được nhanh hơn và kết quả tìm kiếm chính xác hơn. Cho anh hỏi thêm câu, em có làm dự án nào về low code không? Low code thì em làm khoảng tầm 13 năm trước rồi ạ. 13 năm trước là làm cho ai được nhỉ? Em làm cho FPT ạ. Lúc đấy mà làm low code thì các dự án nó bé lắm. Vâng ạ. Các dự án low code vì nó khổng lồ lắm. Vâng, dự án ở đấy mà em có 4-5 người đó. Thế bây giờ em còn viết code không? Em bỏ code từ 2017 ạ. Nhưng mà em vẫn về solution, về tất cả các cái công nghệ, bản công nghệ mới thì đều phải research và làm cùng với các bạn SA để đưa lên solution. Thực sự là bọn anh đang có những dự án mà cần những người cỡ như em. Em là cỡ delivery director rồi, quản lý 100-200 người, nhưng mà thực sự là cái kinh nghiệm em, cái mảng mà bọn anh rất cần thì ví dụ như là database, warehouse các thứ, em không có kinh nghiệm thì em thì rất tốt rồi, nhưng mà rất tiếc là chúng ta không có tiếng nói chung tại thời điểm này. Nhưng anh vẫn giới thiệu em với cả hai bạn giám đốc sản xuất của FPT Software. FPT có nổi tiếng có phong trào gọi là homing pigeon mà, tức là chim câu về tổ. Đấy là một phong trào rất đặc biệt, là sau khi bay đi khắp nơi các em quay về FPT rất là nhiều. Biết đâu đấy lại trở thành đồng nghiệp. Qua cái màn những cái câu hỏi vừa rồi của hai sếp công nghệ đối với bạn thì tôi cảm giác tôi như một người ngoài hành tinh. Nên là cái nút đỏ này dành cho bạn không phải là bởi vì bạn không xuất sắc, tôi nghĩ bạn rất xuất sắc. Nhưng cái lĩnh vực mà bạn đang offer không phải là lĩnh vực mà chúng tôi có nhu cầu tuyển dụng. Rất cảm ơn bạn. Thì anh có một cái đề xuất như vậy để gửi cho em cái coding test và sau đó sẽ descriptive. Vâng, chúng ta có thể thấy rõ sự tiếc nuối của sếp Vũ Anh, và với một đèn xanh của sếp Vũ Anh thì sẽ không đủ để bạn bước vào vòng tiếp theo có tên là vòng cơ hội cho ai. Tôi cũng phải muốn bật bí tới quý vị cũng như là các sếp mức lương kỳ vọng của bạn Sĩ Hoàng. 45 triệu đồng. Cơ hội này đóng lại thì sẽ có nhiều cơ hội khác mở ra, và vừa rồi
với lời mời rất chân thành từ sếp Vũ Anh thì anh nghĩ đấy là một cái lựa chọn mà thời gian tới biết đâu sau khi chương trình kết thúc em sẽ có thêm những cái tìm kiếm mới và em lại tìm được cơ hội ưng ý của mình. Vâng, cảm ơn em rất nhiều. Em cảm ơn rất nhiều. Vâng ạ. Và em xin cảm ơn các sếp rất nhiều trong buổi trao đổi ngày hôm nay đã cho em rất nhiều kinh nghiệm và lời khuyên chân thành ạ. Dạ vâng, cảm ơn Hoàng. Mời em. Một deal đã không được chốt và điều đó đã khép lại chương trình Cơ hội cho ai ngày hôm nay của chúng ta. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn các sếp đã đến đây đưa ra các cơ hội cho các ứng viên. Xin cảm ơn các bạn ứng viên đã đến đây rất nhiệt thành thể hiện bản thân để tìm kiếm cơ hội. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình của chúng tôi. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau. Trí tuệ nhân tạo không khiến cho chúng ta chai lì cảm xúc và lười tư duy sáng tạo hơn. Nếu có một designer chỉ hoàn toàn sử dụng trí tuệ nhân tạo, đó có phải là lười tư duy sáng tạo hay không? Chúng ta nên đào thải bộ phận dựa hoàn toàn vào trí tuệ nhân tạo vì ngành nghề của chúng ta là ngành nghề sáng tạo. Em đã bao giờ ứng dụng AI trong cái phát triển nội dung của em chưa? Em có sử dụng ChatGPT ạ? ChatGPT là nó được train với dữ liệu đến 2021 thì sau 2021 là nó không trả lời được. Em cảm giác là thế hệ trẻ ngày nay họ được trang bị quá nhiều thứ, họ thường là những con cưng của các gia đình, thì chính vì vậy họ không có nhiều ước mơ. Thì anh Thành quan điểm sao về vấn đề này ạ? Mình không đồng tình với bạn một chút nào và họ phải vượt sướng, và cái vượt sướng nhiều khi nó khó hơn cái vượt khổ nữa.